Người đàn ông để theo đuổi cảm giác mạnh, mỗi ngày đều kéo vợ vào trong quan tài chơi bài. Người phụ nữ không những không sợ mà còn cực kỳ phấn khích. Cô ấy nói từ nhỏ đến lớn, chưa từng trải qua cảm giác mạnh khi rung quan tài. Sau khi kiên trì suốt 81 ngày liên tục, người phụ nữ cuối cùng đã thành công mang thai trở lại. Nhưng vào ngày tôi ra đời, toàn bộ gia súc trong làng đều trở thành xác khô chỉ sau một đêm. Trên trời còn vang lên tiếng rồng gầm. Năm thứ 2 sau khi tôi sinh ra, mẹ tôi đã ôm tôi nhảy xuống giếng. Tôi không chết nhưng mẹ tôi thì đã mất. Tuy nhiên, đến khi tôi 6 tuổi, cha tôi cũng treo cổ chết trước cửa nhà. Biểu cảm trước khi chết của ông ấy giống hệt mẹ tôi. Người trong làng đều nói tôi khác chết cha mẹ, nhưng chỉ có ông nội biết đó là báo ứng vì đoạt Long Châu. Tất cả đều do cha tôi, một kẻ buôn người khi còn trẻ gây ra. Sau đó, ông ấy ngồi tù 10 năm mới được thả ra. Trở về quê nhà, ông ấy và mẹ tôi đã có 3 đứa con. Nhưng tất cả đều bị sảy thai. Ông nội tôi thấy tất cả những điều này, biết rằng gia đình chúng tôi có thể sẽ tuyệt tự từ đây. Vì vậy, ông nội tự móc 2 con mắt của mình vào lúc nửa đêm, đặt 2 con mắt đẫm máu vào tay cha tôi. Và dặn dò cha tôi trong ánh mắt kinh ngạc, hãy đi về hướng đông 30 dặm trong đêm, sẽ có một cô gái đang quỳ bái mặt trăng, nhân cơ hội dùng mắt của ông để đổi lấy viên ngọc trong miệng cô ấy. Nhớ lấy viên ngọc rồi đi ngay, tuyệt đối không được quay đầu lại. Mặc dù cha tôi không biết ông nội đang làm gì, nhưng biết rằng ông nội có khả năng thực sự, lập tức chạy về hướng đông 30 dặm. Chỉ thấy bên cạnh ao có một cô gái rất xinh đẹp đang quỳ. Lúc đó cô ấy đang quỳ và thờ cúng mặt trăng, mỗi lần quỳ 3 lần, miệng cô ấy sẽ nhả ra một viên ngọc sáng. Mặc dù cha tôi chưa bao giờ học phép thuật, nhưng cũng biết rằng cô gái này chắc chắn không phải người. Khi cô gái quỳ lại lần lượt, cha tôi nắm bắt cơ hội, nhanh chóng ném mắt của ông nội ra, giật lấy viên ngọc trong tay cô gái rồi chạy ngay. Nhưng mới chạy được vài bước, tiếng rồng gầm đã vang lên phía sau. Mặt đất rung chuyển không ngừng. Cha tôi sợ hãi vừa lăn vừa bò chạy về nhà. Sau khi cha tôi trở về an toàn, lập tức quay lại nhà, đánh thức mẹ tôi đang ngủ trên giường. Bảo mẹ tôi nuốt viên ngọc rồi, cha tôi kéo mẹ tôi vào quan tài để động phòng. Vì vậy, không lâu sau đó mẹ tôi mang thai tôi. Trước khi tôi được 9 tuổi, trong làng đã xảy ra vô số chuyện lạ. Người trong làng đều nói tôi là yêu quái, muốn dìm chết tôi trong thùng nước tiểu. Lúc đó ông nội đứng ra, ông ấy lấy danh dự của mình để đảm bảo. Chỉ cần dân làng không làm hại tôi, 79 năm sau làng sẽ có một cuộc đại phú quý. Nghe lời ông nội, dân làng mới dần dần tản ra. Vì ông nội vốn rất có uy tín trong làng, ngày nào cũng có người tìm ông xem phong thủy. Nhưng từ khi tự móc mắt, ông nội không xem việc cho ai nữa. Tuy nhiên, danh tiếng vẫn còn, dân làng vẫn rất tin tưởng ông, và thế là tôi lớn lên trong nhiều biến cố đến 9 tuổi. Đồng thời làng cũng trải qua 9 năm hạn hán, thanh niên đều đi làm xa, chỉ còn lại người già, phụ nữ và trẻ em. Cho đến một ngày tình hình mới thay đổi, vì ông nội muốn tính toán lần cuối, lần này có thể làm cho bất cứ ai trở nên giàu có. Nhưng điều kiện là gia đình đó phải có con gái 8 tuổi và phải đảm bảo không sinh thêm con. Còn phải ký hôn ước với tôi, 10 năm sau, con gái đó phải lấy tôi. Khi tin tức này lan ra, đoàn người kéo đến xếp hàng dài. Ai cũng muốn thử vận may, có cả những đại gia giàu có, cả những chính khách quyền lực. Nhưng dù là ai, khi gặp ông nội đều rất kính trọng. Ông nội chỉ hài lòng khi chọn được cô bé thứ 9999. Cha của cô bé là một thầy giáo nghèo, cả đời sống trong nghèo khó. Ban đầu chỉ muốn thử vận may, không ngờ lại được ông nội chọn. Ký kết hôn ước xong, thầy giáo làm theo lời ông nội và thực sự trở thành người giàu nhất vùng. Làng cũng bắt đầu thịnh vượng lên, nhưng lúc này, ông nội lại dẫn tôi rời khỏi làng, đi sâu vào trong núi để tôi làm con rể nhà người ta. Trước khi vào núi, ông nội đến đầu làng, lấy một sợi dây buộc vào thân cây lớn. Sau đó, ông cắt một đoạn cành cây và bảo tôi lại cây lớn. Ông nghiêm túc dặn dò tôi, sau này phải coi cây này như bác ruột. Tôi không hiểu, nhưng vẫn lại cây. Sau đó, ông nội cầm đoạn cành cây và dẫn tôi vào núi. Ông tuy bị mù, nhưng như thể trong lòng có đường. Ông có thể đi trên núi gập ghềnh, đi mãi đến khi trời tối, trong núi thỉnh thoảng có tiếng động vật kêu. Còn có những âm thanh kỳ lạ, như tiếng khóc của phụ nữ và tiếng khóc của trẻ sơ sinh. Tôi ngẩng đầu lên theo tiếng động, thì thấy trên cây phía trước có một người phụ nữ bụng to treo cổ. Tóc rủ xuống che mặt, nhưng mặt lại đối diện với chúng tôi. Tôi sợ hãi kêu lên, ông nội xoa đầu tôi, nhắc nhở tôi đừng nhìn cô ta, cứ từ từ đi tiếp. Tôi rất ngạc nhiên, ông nội không có mắt, nhưng như thể có thể nhìn thấy. Tôi đi sát bên ông nội, mới cảm thấy dũng khí tăng lên. Khi tôi lo lắng đi ngang qua cô ta, bỗng nhiên có một bàn tay mạnh mẽ nắm lấy vai tôi. Bàn tay đó như móc thép móc vào vai tôi, gần như đâm xuyên qua vai tôi. Tôi kêu thét lên, cố gắng thoát khỏi bàn tay đó. Nhưng ngay lúc đó, bàn tay đó lại phát ra tiếng kêu xèo xèo, rồi nhanh chóng rút lại. Ông nội lo lắng nói, đây là máu giao long trong cơ thể cháu. Thuần dương thuần cương, chúng ta sẽ còn gặp nhiều tà ma hơn nữa. Chúng muốn đoạt thân thể của cháu, nhưng cơ thể cháu sẽ bảo vệ cháu. Sau đó, tôi và ông nội đi sâu vào núi, đi suốt 9 ngày 9 đêm. Vượt qua 9 ngọn núi cao, trên đường gặp nhiều thứ nguy hiểm. Cơ thể tôi đã bị tà ma xé rách đầy vết thương, và sắc mặt của ông nội ngày càng tái nhợt. Tôi còn ngửi thấy mùi xác chết nhẹ nhẹ từ người ông. Cuối cùng, vào nửa đêm ngày thứ 9, xuất hiện một hồ nước lớn. Ông nội vui mừng khôn xiết, vội quỳ trước hồ lớn tiếng gọi nhà họ Lâm đưa dâu. Tiên gia nghênh đón, gọi 3 tiếng xong, mặt hồ bỗng nhiên dao động, nổi lên một chiếc quan tài.
Ông nội nghiêm túc bảo tôi nằm vào quan tài, dù xảy ra chuyện gì cũng không được rời khỏi. Tôi làm theo lời ông nội, nằm vào quan tài. Vừa nằm xuống, cảm giác lạnh buốt truyền đến cơ thể tôi. Ngay sau đó, một con rắn trắng to bằng cánh tay từ hư không trườn ra, trườn từ chân tôi lên, quấn chặt cơ thể tôi. Tôi mở to mắt nhìn đầu rắn ngay trước mặt, thấy mắt rắn trong suốt như phản chiếu hình bóng một người. Đó là một cô gái tuyệt đẹp như ngọc. Từ từ cảnh vật trước mắt tôi mờ dần. Tôi đang làm lễ cưới với một cô dâu. Mờ mờ nghe tiếng nói rất quyền uy vang lên, từ hôm nay người sẽ vào nhà họ Long. Sau này người không còn họ Lâm nữa, đổi thành họ Long. Nhà họ Long sẽ bảo vệ cháu 10 năm. Khi tôi mở mắt ra, cả hồ, quan tài và con rắn đều biến mất. Ông nội cũng không biết đã đi đâu. Tôi hoảng loạn chạy ra khỏi núi, chợt nhận ra trước mặt không xa là đầu làng, nhưng rõ ràng tôi và ông nội đã đi trong núi 9 ngày. Tôi bỗng thấy có người treo trên cây lớn ở đầu làng. Nhìn kỹ lại, người đó chính là ông nội tôi. Hơn nữa thi thể của ông nội đã khô quắt, xác ông đã chết nhiều ngày. Tay ông cầm một lá thư. Tôi run rẩy mở lá thư ra, trong thư viết rằng: cháu trai, ông nội đã mù, chỉ có thể nhờ cây bác dẫn dắt ông dẫn cháu đi cầu hôn. Cái giá phải trả là mạng sống của ông chết cũng không tiếc, nhưng cháu phải sống tốt, nhất định phải khiêm tốn, từ nay đổi thành họ Long. 10 năm sau hãy đến nhà họ Trần cưới vợ, để nhà họ Lâm chúng ta có người nối dõi. Trong phong bì còn có một giấy hôn ước. Hóa ra khi ông nội dẫn tôi lên núi, ông đã chết rồi. Tôi cầm lá thư cuối cùng của ông nội, quỳ dài trước cây lớn. Sau lưng tôi, dưới ánh chiều tà, hiện lên bóng dáng một con rắn lớn. Sau khi hết đau buồn, tôi mới nhớ đến việc thu dọn thi thể ông nội. Nhưng tôi không thể vác nổi xác ông. Tôi đi từng nhà cầu xin, nhờ họ giúp đỡ an táng ông nội. Vì khi còn sống ông nội đối xử tốt với mọi người, nên cả làng kéo đến giúp đỡ hơn 100 người. Khi thay áo cho xác ông nội, có một ông lão tóc bạc đứng ra. Ông lão khập khiễng nói: hãy để ông giúp ông nội thay áo mới, muốn tiễn ông nội chặng đường cuối cùng. Ông nội què này tôi nhận ra là bạn thân của ông nội lúc sinh thời. Dân làng gọi ông là Hoàng Tuyền. Nghe nói trước đây ông là một nhà thám hiểm ngộ. Sau này không biết chuyện gì xảy ra, ông bị cụt mất chân phải. Ông sống yên ổn trong làng từ đó. Sau khi thay áo xong, ông nội què gọi tôi đến giúp đỡ. Tôi nhìn ông nội lần cuối, rồi cùng mọi người đậy nắp quan tài lại. Sau đó chúng tôi đi bộ 3 giờ đồng hồ, đến khu mộ mà ông nội đã chọn trước. Khi còn cách mộ 10 mét, bỗng nhiên xuất hiện 9 con rắn lớn đủ màu sắc từ hư không. Chúng chui xuống dưới quan tài, mọi người đều sợ hãi lùi lại 2 bước. Ông nội què thấy vậy chạy đến trước quan tài, cắn ngón trỏ cho chảy máu. Sau đó chấm ngón trỏ vào đất, trên đất vàng xuất hiện một vạch đỏ. Nhưng 9 con rắn không hề bị ảnh hưởng, tiếp tục kéo quan tài đi. Ông nội què cúi đầu, nói rằng đây là Cửu Long khiêng quan, là để ông nội Lâm không thể siêu sinh. 9 con rắn kéo quan tài đến bên mộ, rồi chui ra từ dưới quan tài, biến mất trong hư không. Nhưng vừa lúc đó, trên trời bay ra 2 con cú đêm. Cú đêm là điểm xấu, là sứ giả của âm phủ. 2 con cú này đậu trên quan tài. Ông nội què chăm chú nhìn 2 con cú, đứng yên không dám động đậy, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng trên mặt. Khoảng 1 nén hương sau, 2 con cú mới giang cánh bay đi. Ông nội què thấy vậy, nước mắt già nua tràn đầy trên khuôn mặt ông nội què. Đây là sứ giả đòi mạng đến, xuống 18 tầng địa ngục, vĩnh viễn không thể siêu sinh. Lập tức gọi những người khiêng quan tài mau chôn cất, sợ rằng lại xảy ra chuyện gì. May mắn thay, mọi thứ đều bình thường khi chôn cất. Trên đường về nhà, tôi mới biết rằng ông nội què đã từng xuống một ngôi mộ lớn khi còn trẻ, suýt mất mạng tại chỗ. May mà gặp ông nội tôi, dù mất một chân, nhưng ông nội đã cứu mạng ông ấy. Hơn nữa, ông nội đã bói cho ông ấy một quẻ, nói rằng số mệnh ông ấy định sẵn là già mà không con, suốt đời nghèo khó. Vì vậy, ông nội què đồng ý sẽ nuôi dưỡng tôi. Tôi im lặng, bây giờ tôi sinh ra là đúng hay sai? Về đến nhà, tôi ngủ thiếp đi mà không ăn cơm. Trong giấc mơ, tôi thấy mình đang ở trong làn sương mù. Phía trước có một đoạn cành cây hoè cổ thụ phát sáng. Đoạn cành cây này phát ra ánh sáng xanh lục, lơ lửng giữa không trung. Tôi cảm nhận được đây là cây bác ở đầu làng. Đột nhiên, ánh sáng xanh lục trên cành cây bắt đầu mờ đi. Tôi vội hỏi cành cây, bác có phải là bác không? Đáng tiếc, trong làn sương mù, chỉ có tiếng nói của tôi vọng lại. Nhìn lại thì cành cây đã biến mất, như thể hòa vào lòng bàn tay tôi. Khi tỉnh dậy, tôi thấy lòng bàn tay như vỏ cây già. Bây giờ tôi chắc chắn, đêm qua tôi đã mơ thấy cây bác. Ngoài sân, ông nội què đang tập hợp dân làng, nói rằng phải nuôi tôi bằng trăm họ. Chỉ có ăn cơm trăm họ, tôi mới được trăm họ che chở, phá giải tai ương. Dân làng không ai phản đối, vì ông nội đã không có kết cục tốt. Nhưng khi còn sống ông đã ban phát ân huệ, sau khi chết cần trăm nhà báo đáp. Thế là tôi bắt đầu ăn cơm từng nhà. Quả thật trong 10 năm ở làng, thân thể tôi càng ngày càng khỏe mạnh, tinh thần cũng rất sảng khoái. Trong 10 năm đó, tôi luôn mơ thấy một con rắn lớn màu trắng, há miệng to đầy máu nhìn chằm chằm vào tôi bên giường, như muốn nuốt chửng tôi. Tôi luôn nghĩ đó chỉ là mơ, cho đến khi tôi 12 tuổi, học tiểu học, vì không có cha mẹ, tính cách tôi cô độc, thầy cô và bạn bè đều tránh xa tôi. Có vài đứa trẻ nghịch ngợm, không biết nghe ở đâu nói tôi là yêu quái xui xẻo từ trên trời rơi xuống. Chúng muốn trừ hại cho dân, liền bắt tôi vứt xuống sông. Tôi đen mắt ngất đi, khi tỉnh lại đã nằm trên giường nhà. Ông nội què ngồi bên cạnh, mơ màng nghe tiếng ồn ào ngoài cửa, dân làng nói tôi là yêu quái, muốn hại chết con cái họ. Lúc đó, ông nội què nói với tôi, mấy đứa trẻ vứt tôi xuống nước,
về nhà đều hôn mê không tỉnh, sốt cao không dứt, trên người còn mọc ra thứ giống vảy rắn. Nghe ông nội què nói, tôi càng uất ức, nước mắt không kìm được trào ra. Rõ ràng họ muốn giết tôi, cuối cùng lại thành lỗi của tôi. Ông nội què thấy tôi khóc, vỗ vai tôi an ủi, nói sẽ lo liệu mọi chuyện. Sau đó, ông nội què mở cửa, những người đó liền xông vào, nói tôi là yêu quái đầu thai, nếu không trừ sẽ gây họa về sau. Ông nội què lập tức ngăn mọi người lại, vẻ mặt hiện lên sự hung dữ. Một người trong số đó khinh thường nói, chỉ là một lão què thối tha, có thể làm được gì chứ? Nhưng hắn vừa nói xong, liền bị người cầm đầu đánh một cái tát. Vì hắn biết khả năng của ông nội què, ông nội què nói, chỉ cần mấy đứa trẻ đó đến trước mộ ông nội tôi lại 3 lại 9 lần, rồi đến nhà họ Lâm xin lỗi, mọi chuyện sẽ xong. Nếu không thì chỉ có con đường chết. Người cầm đầu cúi chào ông nội què, rồi dẫn mọi người ra về. Sau đó mấy người đó chuẩn bị gà vịt cá để xin lỗi. Tôi tưởng hôm nay sẽ được ăn tiệc lớn, nhưng ông nội què bày bàn thờ, dâng tất cả gà vịt cá lên thờ. Những thứ này phải dâng lên tiên gia ăn. Từ lúc đó, ông nội què bắt đầu dạy tôi thuật quan sát thiên đạo. Và tôi nhận thấy con rắn trắng càng ngày càng thân thiết với tôi hơn. Trong giấc mơ, nó bắt đầu quấn quanh người tôi. Vào ngày sinh nhật 17 tuổi của tôi, ông nội què đưa tôi một cuốn sách cổ gọi là Thanh Nang Sơn Kinh. Trong đó bao gồm thuật phong thủy, xem ngọc long, bán đất, thậm chí cả thuật du đạo. Nhận được cuốn sách này, tôi chỉ muốn học, không muốn đi học nữa. Nhưng cuốn sách này rất khó hiểu. 1 năm trôi qua, tôi mới đọc xong 1/3. Năm tôi 18 tuổi, dân làng nói với ông nội què rằng tôi đã trưởng thành. Dân làng cũng đã trả hết ân tình với ông nội Lâm. Ông nội què gật đầu không nói gì, ra hiệu mọi người có thể về. Vì dân làng không còn muốn giúp tôi nữa, ông nội què lại không có tiền. Vì vậy tôi đành phải bỏ học. Cũng trong ngày hôm đó, ông nội què đột nhiên biến mất. Tôi hiểu rằng ông không muốn làm phiền cuộc sống sau này của tôi. Vì lễ cưới mà ông đã định đến lúc rồi. Ngay ngày trước khi tôi rời làng, con rắn trắng trong mơ lại xuất hiện. Nếu ngươi dám cưới người khác, ta sẽ giết cả nhà người đó. Lời vừa dứt, nhiệt độ trong mơ giảm xuống 3 phần. Tôi giật mình tỉnh giấc, dù bị rắn trắng đe dọa, nhưng tôi vẫn phải thực hiện lễ cưới ông nội đã định. Sáng sớm, tôi bắt xe buýt đến thành phố Tây Kinh. Khi nhà họ Trần và ông nội tôi định hôn ước, không để lại địa chỉ. Tôi phải hỏi thăm khắp nơi mới biết vị trí. Trong quá trình đó bị nhiều người nhìn khinh. Đi thêm khoảng 1 giờ nữa, cuối cùng tôi đến nhà họ Trần. Nhà họ Trần ở ngoại ô thành phố Tây Kinh, là một biệt thự độc lập. Có thể nói là trước nước sau núi, tựa núi kề nước. Không có gì lạ khi nhà họ Trần là nhà giàu nhất Tây Kinh mà vẫn xây biệt thự ở ngoại ô. Tôi tiếp tục quan sát phong thủy của biệt thự nhà họ Trần, muốn kiểm chứng những gì mình đã học được. Sau biệt thự là núi Như Hổ nằm phục. Trong Thanh Nang Sơn Kinh ghi chép rằng, hổ nằm sau nhà, uy chấn 4 phương, bách quỷ không dám vào. Lấy eo hổ làm trung tâm, có thể thấy một hình dạng cánh cửa, đó là thiên môn hiện ra. Nhưng hiện tại khí thiên môn đã đứt, hổ nếu lâu ngày không ăn, sẽ thành ác hổ, ăn hết vận khí của nhà. Đây vốn là bố cục đại phú đại quý, nay lại thành đại hung. Xem ra nhà họ Trần không yên ổn, chốc nữa phải hỏi thử bố mẹ vợ tương lai. Tiếc là cổng nhà họ Trần đóng chặt, tôi đành phải ngồi chờ trước cổng biệt thự với túi hành lý lớn. Chờ khoảng 10 phút thì thấy một chiếc xe sang đến gần. Từ ghế phụ, một cô gái xinh đẹp bước ra. Cô ta lập tức mở cửa xe phía sau. Tôi thấy một ông lão dáng người nhỏ nhắn bước ra. Ông lão trông rất oai phong, nếu tôi đoán không nhầm, đây là bố vợ tương lai của tôi, ông Trần Thọ. Còn cô gái lạnh lùng kia, chắc là vị hôn thê của tôi. Nghĩ đến đây, tôi vác túi hành lý lên vai, tự tin bước đến chào họ. Lễ phép nói, chào chú Trần. Ông lão nghe vậy ngạc nhiên, hỏi tôi là ai. Tôi giải thích mục đích của mình, tôi tên là Lâm Cửu, là cháu của Lâm Viễn Sơn. Lần này đến nhà họ Trần để thực hiện hôn ước. Ông Trần nhíu mày, sắc mặt ngay lập tức tối sầm lại. Một lúc sau mới mỉm cười nói, hóa ra là Lâm Cửu. Đi đường mệt lắm phải không? Vào nhà nghỉ ngơi trước đã. Tôi gật đầu, ông Trần ra hiệu cho cô gái lạnh lùng dẫn đường. Còn tôi và ông ấy đi cùng nhau. Vào đến cổng biệt thự, tôi mới thấy biệt thự nhà họ Trần thật không tầm thường. Sân trước được bố trí theo nguyên lý tam tài ngũ hành bát quái, tạo thành một thế phong thủy long bàn hổ cứ. Chính thế cục này đã giúp thầy giáo nghèo khó năm xưa trở thành người giàu nhất Tây Kinh ngày nay. Nhưng hiện tại thiên môn đã bị đứt đoạn, khí phong thủy không còn lưu truyền. Khí hoạt của thế phong thủy này dần dần biến mất, cộng thêm việc cửa hầm bị đóng kín, khí hoạt sẽ nhanh chóng biến thành khí tử. Nếu thế cục này không được thay đổi, khí tử sẽ bao trùm, trong vòng 1 tuần nhà họ Trần sẽ suy tàn, xung quanh sẽ đổ máu.